Khi tham gia chương trình 90 ngày tốc chiến 2023, bạn sẽ nhận được hàng ngàn phần quà hấp dẫn. Hãy cùng xem hướng dẫn để nhận quà từ chương trình nhé. Đối với các quà tặng giá trị cao sẽ được trao tận nhà trong vòng 30 ngày kể từ khi chương trình kết thúc và có thể được quy đổi thành tiền mặt sau khi đã khấu trừ thuế bắt buộc. Quà tặng vé sự kiện sẽ được gửi thông tin qua email để xác nhận đăng ký. Bạn có thể tặng hoặc chuyển đổi cho người khác nhưng không thể quy đổi thành tiền mặt nhé. Các quà tặng voucher tiền mặt sẽ được thêm trực tiếp vào kho voucher của bạn ngay khi trúng giải và có thể sử dụng cho đơn hàng tiếp theo. Các quà tặng đến từ nhà tài trợ cũng sẽ được thêm trực tiếp vào kho voucher của bạn ngay khi trúng giải và có thể sử dụng cho đơn hàng tiếp theo. Chúc bạn sẽ nhận được nhiều phần quà từ chương trình 90 ngày tốc chiến 2023 nhé.